Buổi chiều trời mưa răm răm, biển vẫn còn đông người. Chiều nước rút ra tới ngoài đó luôn, từ trong đây ra tới ngoài này. Chiều quá trời người tắm dữ, bỏ bãi nước cạn, bỏ bãi vô tới rồi này. Cái đường dây
Buổi chiều hoàng hôn trên biển, sóng biển dập dìu. Chụp mấy bao rồi? Máy bay chụp mấy bao rồi? Cuồn cuộn. Ra gái ngựa đi tắm. Con trai thứ địch làm con ngốc. Đi được coi. Cô bấm vô coi kia. Một con giỏi chưa? 4 con. Làm ốc đi. Anh làm ốc không bác? Rồi ngã ra kia nha. Đấy, ập xuống được không? Ập xuống, ập xuống. Ập xuống. Dữ không? Cho em ăn không? Ba con ốc à? 5 con ốc. 5 ốc. Còn 2 bằng tròn, 2 trứng bằng tròn. Cơm chó.
Buổi chiều hai anh em ra ngoài biển, hoàng hôn tắm biển. Đâu lại đây con. Đã không? Đã. Lại đây con. Ở đây đâu? Ở đây đâu, lại ngồi chơi với em nè. Một con cá đại dương tắm biển. Sóng biển dập dìu. Sóng vào, sóng vào. Yeah. Nhảy 1, 2, 3. Nhảy nhảy đó. Vô, hít vô con, hít vô. Rửa hả? Rửa cát hả? Dữ không? Dữ chưa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nhảy dữ quá. Nghỉ nhảy rồi, ớn rồi. Một tên đã nghỉ nhảy rồi, ớn rồi. Nhảy tiếp hả? Nhảy tiếp. Nhảy tiếp. Hai đô xuống răng. Yeah.
Dở quá.